Sau một hành trình thưởng thức những đặc sản của Bến Tre và vi vu miền sông nước, các bạn nghĩ là mình về Sài Gòn rồi đúng không? Không nha, mình vẫn ở Bến Tre và tiếp tục chia sẻ tới các bạn những địa điểm ăn uống đậm chất địa phương. Đây sẽ không còn là những nhà hàng với khuôn viên rộng lớn mà trong tập kỳ này, mình sẽ dẫn mọi người đi ăn những hàng quán bình dân, trải nghiệm những hương vị đời thường mà nói thẳng ra là rất bình thường, như bún riêu nè, súp cua nè, hủ tiếu nè, rồi còn có cả cơm tấm nữa. Nhưng tại sao mình lại về Bến Tre để ăn? Ở Sài Gòn cũng có mà. Nó có gì đặc biệt hay tại vì mình làm về Bến Tre nên phải khen, phải nói cho có nội dung. Các bạn cùng xem và đoán thử coi là mình sẽ đi những đâu nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Hiện tại là mình đang di chuyển trên đường Tán Kế. Đây là con đường mà ai không biết ăn gì khi mà tới thành phố Bến Tre. Dù là buổi sáng hay buổi chiều thì cứ chạy ra đây ha. Sáng thì có cơm tấm là mình đã review rồi, còn chiều thì có cháo lòng, bún riêu. Như bên tay phải đoạn mà mình sắp sửa đi ngang là tiệm cháo lòng Hoa Liêm, cũng khá nổi tiếng ở đây. Nhưng hôm nay thì mình sẽ chưa ăn cháo lòng mà mình sẽ đi thêm một đoạn nữa cách đó không xa, chừng 50m thôi là mình sẽ gặp tiệm bún riêu Thảo, hay người dân địa phương thường gọi là bún riêu Cù Lao Dê, vì nó nằm ở phía trước cây cầu dẫn vào một xóm có tên là Cù Lao Dê. Quán này tuy nhỏ nhưng có chỗ để xe máy, xe hơi thoải mái mọi người ha. Tại Bến Tre thì có hai tiệm bún riêu lâu đời và nổi tiếng là tiệm này với tiệm bún riêu Tú Điền. Tiệm Tú Điền thì theo phong cách full topping, còn bún riêu Thảo thì theo phong cách đơn giản và nhẹ nhàng hơn. Cái này thì mỗi người mỗi gu, và người đang đứng nấu hai tô bún riêu cho mình là cô Thảo, chủ tiệm luôn đó các bạn. Cô rất là dễ thương và mến khách nha. Đây là một quán ăn lâu năm nhưng bếp được cô giữ siêu sạch. Nguyên liệu cũng được bày biện khá gọn gàng, nên ấn tượng ban đầu về mặt hình thức là mình thấy rất ưng. Bún riêu ở đây thì có giá là 40.000 một tô, được phục vụ chung với rau giá, chanh ớt, đường và mắm tôm. Các bạn có biết mình thích nhất ở bún riêu Thảo là điểm nào không? Đó chính là cái chất nước lèo ở đây được cô ninh rất trong. Nó vừa trong vừa sáng mà không hề có ván dầu hay mỡ. Mình cũng không rõ là cô đã tạo màu như thế nào, nhưng cái cảm giác khi ăn là rất tự nhiên. Không chỉ là nước lèo mà ở phần giò heo, riêu cua hay tàu hũ nó đều có một cái màu cam nhạt nhìn rất là hài hòa và đồng bộ. Khi ăn thì mình sẽ ăn chung với giá, rau muống và bắp chuối bào. Ai mà có khẩu vị mặn hơn thì mình có thể pha thêm một chút mắm tôm, một chút thôi các bạn. Bạn nào mà không chắc thì có thể pha loãng từ từ cái phần mắm tôm như là mình đang làm ha. Nếu mà cái lượng này xài không hết thì mình có thể vớt nó ra để làm nước chấm cũng không sao. Nhưng với mình thì như vậy là đã vừa vặn rồi. Phải nói là rất đậm đà. Vị ngọt của riêu cua vẫn được giữ nguyên. Mùi thơm đặc trưng từ mắm tôm thì nó chỉ mặn mặn, nhẹ nhàng. Và khi ăn chung với những sợi bún mềm, mướt, tô bún của cô Thảo nấu vẫn giữ được cái độ ngọt thanh, vô cùng tài tình. Bún và nước lèo lúc này như quyện làm một, và bên cạnh là những nguyên liệu được sơ chế tốt, lựa chọn kỹ càng như riêu cua, huyết heo, tàu hũ và cả giò heo. Ăn tới đây thì mình có thể nói 40.000 mà mua được tô bún riêu này là quá rẻ. Với phần riêu cua được làm rất chắc, ngọt và đậm vị cua đồng. Lúc ăn thì cô Thảo còn ra tận bàn chỉ mình cách pha mắm tôm với ớt, chanh, đường luôn, vì sợ là mình không biết ăn các bạn, rất là dễ thương. Còn một điểm hay nữa là quán sử dụng chanh giấy ha, một loại chanh đặc sản của Bến Tre có vỏ mỏng, khi chín thì tỏa hương thơm dịu và bay xa, nên việc một chén mắm tôm ngon, riêu cua ngon mà còn có thêm chanh giấy vào thì không khác gì hổ mọc thêm cánh. Đây là một tô bún riêu được nấu bởi người hiểu bún riêu, có tâm, kỹ tính và tôn trọng những hương vị tự nhiên. Bây giờ là 4 giờ, tụi mình di chuyển từ đường Tán Kế sang đường Lê Quý Đôn. Đây là một con đường thẳng, chỉ đổi tên nên các bạn chỉ cần đi ngược về hướng Hồ Trúc Giang là sẽ tới được một địa điểm ăn xế yêu thích của người dân Bến Tre. Đó chính là món chuối đập bờ hồ. Đây là một món ăn vặt cũng khá đặc biệt. Nếu chúng ta chỉ đi ngang, nhiều khi sẽ nghĩ đây là món chuối nếp nướng, nhưng không phải nha. Chuối đập ở Bến Tre thì người ta sẽ sử dụng chuối nửa sống nửa chín, đập dẹp rồi đem nướng và chấm với nước cốt dừa là xong. Một dĩa cô bán như vậy là 20.000. Phần nước cốt dừa thì còn có thêm hành lá, và chuối thì do là chưa chín hoàn toàn nên khi nướng thì cái phần vỏ ngoài của nó vẫn giữ được độ sáp, một chút vị chát, một chút độ dẻo và ngọt hậu. Chấm chung với nước cốt dừa, có muối, có hành nên vị ngọt béo lúc này sẽ được dằn lại, giúp cái độ sáp, độ chát nhẹ của chuối thể hiện được rõ ràng hơn. Sau đó thì cái vị béo từ nước cốt dừa mới lấp đầy và lưu lại tất cả hương thơm. Điểm mà mình quý nhất ở cô là những trái chuối không đạt cô sẽ không bán cũng không bỏ nha, mà để ra một cái dĩa riêng, chờ dọn hàng xong rồi ăn sau. Một địa điểm nữa bán chuối đập mà mình cũng hay ăn đó là trước cổng chùa Hưng Quang Tự, kế bên tiệm súp cua Đông Thành Lợi. Một chút nữa thì mình cũng sẽ vào ăn. Sở dĩ mình giới thiệu các bạn hai tiệm chuối đập này là vì một trong hai cô lâu lâu cũng hay nghỉ đột xuất,
hoặc bên nào hết sớm hơn thì các bạn có thể chuyển đổi giữa hai nơi. Chất lượng thì mình thấy chênh lệch cũng không nhiều, giá cả thì cũng tương đương nên chúng ta có thể linh hoạt chọn lựa dựa theo cung đường hoặc là sở thích của cá nhân. Còn bây giờ thì mình sẽ đi vào quán súp cua kế bên có tên là Đông Thành Lợi. Đây cũng là một quán ăn lâu năm tại Bến Tre, nhưng ít ai để ý vì súp bông bóng cá hay gà ác tìm là những món mà nó thiên về gốc hoa nhiều hơn. Tuy nhiên với mình, đây là một quán ăn ngon, không chỉ ở Bến Tre mà chất lượng họ làm mình thấy cũng không thua kém gì so với các quán ăn người Hoa ở Sài Gòn. Lần nào về đây thì mình cũng ghé ăn, bởi cái phong độ của tiệm rất là ổn định, giá thì cũng vừa tầm. Bên cạnh súp hay gà ác tìm thì họ còn có bán thêm yến chân đường phèn, khi nào có dịp thì mình cũng sẽ thử thêm. Còn hôm nay vẫn như mọi khi, mình hay gọi một chén súp lớn cho mình, một chén nhỏ cho vợ, ăn kèm là một phần ốc heo và lòng đỏ hột gà. Súp tại Đông Thành Lợi theo như khẩu vị của cá nhân mình thì được họ nêm nếm khá nhạt, không mặn, không ngọt mà để khách hàng tự nêm với tiêu, giấm, nước tương tùy ý. Tiệm này thì sẽ phù hợp với những ai thích ăn súp thanh, loãng, không phải kiểu đặc sệt, và các nguyên liệu thì cũng cơ bản thôi, chỉ có thịt, trứng, bông bóng cá với 2 con tôm tươi, nên độ ngọt sẽ là độ ngọt từ các loại thịt và hải sản là chủ yếu. Còn ốc heo thì họ chưng với gừng ha, ăn rất là thơm các bạn, mềm, béo, tươi, sạch sẽ, và mình còn có thể kết hợp thêm với một chút lòng đỏ trứng để bổ sung thêm cái vị béo ngọt tự nhiên. Trong những ngày đầu năm, thời tiết vẫn còn lạnh thì một chén súp ấm bụng, thanh cổ như thế này là một sự lựa chọn vô cùng hợp lý. Và cũng bởi cái không khí đang dần trở nên lạnh hơn khi về đêm, nên tụi mình quyết định ăn tối tại một quán thịt nướng địa phương có tên là tiệm Bò Đung 10 Hoa, nằm trên đường Nguyễn Trung Trực, cách tiệm súp Đông Thành Lợi ban nãy chỉ khoảng hơn 300 m. Theo như thông tin vợ mình chia sẻ thì tiệm Bò Đung này đã có từ rất lâu đời. Thời còn học sinh đi học là đã thấy rồi nên cũng không rõ là mở từ khi nào. Ở đây bên cạnh bò đung thì các cô còn bán thêm nem nướng và bò lá lốp. Cứ một xiên như vậy là 40.000, đã bao gồm rau cải, bánh tráng và bánh hỏi. Tối nay thì mình gọi thập cẩm ha, là cả 3 loại luôn, mỗi phần 40 nên tổng là 120.000 cho 2 người. Đây là dĩa bò đung và bò lá lốp nè các bạn. Bò lá lốp thì chắc là ai cũng biết rồi, còn bò đung thì nó được làm khác hơn, với một lát thịt bò ở bên ngoài và cùng một chút mỡ ở bên trong. Hình thức thì có thể giống nem nướng nhưng kết cấu của cả 3 loại là khác nhau. Với bò lá lốp thì người ta sẽ băm nhuyễn thịt, nấm mèo, cuộn lá lốp đem nướng than nên ăn rất là thơm mùi lá, nhưng bên trong nó sẽ mềm, giòn, ngọt. Còn bò đung thì nó sẽ dai hơn, bên trong có mỡ nên khi cắn mình nghe được cái mùi mỡ nướng, béo nhẹ và vị ngọt thịt khá sâu. Cả hai loại này thì mình thường cuốn chung với bánh hỏi, chuối chát và rau sống, chấm với mắm nêm được tiệm pha ngọt, có dặm thêm một chút thơm nên mùi mắm cũng không có bị nồng. Nói chung là rất dễ ăn. Đi miền Tây thì đa phần là vị ngọt chủ yếu các bạn. Mình thì đã quá quen thuộc rồi nên mình ăn thấy rất ưng. Nem nướng cũng ngon nữa. Về độ dẻo, độ dai và độ giòn là hoàn toàn chuẩn chỉnh. Bánh hỏi thì cũng rất tuyệt vời. Sợi bánh mềm, dẻo, thấm mỡ, thấm mắm nêm nên dù là ăn với loại thịt nào thì mình cũng không có cảm giác bị ngậy. Ăn nó chắc bụng nhưng không có bị đầy hơi nhờ có chuối chát, khế chua và các loại rau thơm. Tiếp tục là một buổi sáng ở trung tâm thành phố Bến Tre. Mình chưa có vội về Sài Gòn đâu, vì cái không khí lành lành ở đây nó cũng níu chân người đi dữ lắm các bạn. Bây giờ là gần 7 giờ rưỡi sáng và con đường mà mình đang rẽ vào có tên là hẻm Thống Nhất. Sáng nay thì mình sẽ dẫn các bạn đi ăn hủ tiếu Pate ha. Đây là một món hủ tiếu mà hình như là mình thấy chỉ có mỗi Bến Tre bán thôi. Đường thì rất là dễ đi, từ ngoài đầu đường vào đây là 200 m. Các bạn thấy một cái bảng đèn led đề chữ hủ tiếu Pate là tới rồi đó. Bên tay trái sẽ là bãi giữ xe, còn bên tay phải là quán ăn. Nói về tiệm hủ tiếu này thì mình cũng đã ăn được khoảng 4-5 lần. Sáng có, trưa có, xế cũng có. Nhưng ngon nhất theo như mình cảm nhận là buổi sáng các bạn. Vì đây là thời điểm mà các nguyên liệu được tươi ngon nhất. Hủ tiếu Pate của Bến Tre nghe thì lạ tai, nhưng thành phần nguyên liệu, cách nấu lại rất quen thuộc đối với những ai yêu thích hủ tiếu. Điểm đặc biệt của món này là nằm ở miếng pate được cho thêm vào tô, là cái miếng chả ngùi mà các bạn đang thấy. Ở miền Tây người ta gọi là pate ha, chứ không phải là pate gan để phết với bánh mì nha. Một tô như vậy là 45.000.
và mình có thể ăn theo kiểu khô hay là nước tùy thích. Như tô của mình là hủ tiếu nước có pate, xương và phá lấu được để chung với nhau. Còn ai mà ăn khô thì tiệm sẽ để một chén nước lèo riêng, hủ tiếu riêng. Với phần hủ tiếu là họ cũng trộn nước sốt y như là trên Sài Gòn. Và các bạn lưu ý, nếu mà ai chọn nước như mình thì nên kiếm một cái chén nhỏ để đựng miếng pate riêng ha. Ăn tới đâu thì mình mới cắn tới đó, chứ không để ngâm lâu trong nước. Phần mỡ heo nó rất dễ tan ra, gây ngán. Còn lại thì mình cứ trộn đều và ăn như bình thường. Hủ tiếu ở đây thì bên cạnh pate, những thành phần khác như sợi hủ tiếu, nước lèo, tim, gan, bao tử, phèo non đều được sơ chế một cách kỹ lưỡng. Sa tế của họ làm cũng khá thơm và ít cay, nên khi chấm với các loại phá lấu hay phết lên hủ tiếu, ngoài độ mềm dai sẵn có, cái hương vị từ gạo, nước hầm xương hay những miếng bao tử khìa, dai dai, mềm mềm, nó cũng trở nên thấm vị hơn bao giờ hết. Mà mình cũng phải nói thêm về nước lèo và pate thì nó sẽ hơi ngọt ha, do quán phục vụ theo kiểu miền Tây. Và pate khi ăn chung với hủ tiếu, nếu các bạn để riêng ra như ban đầu mà mình đã chia sẻ thì khi cắn nó sẽ rất giòn và chắc nạc. Độ béo là không nhiều đâu, cắn xong thì mình húp thêm một miếng nước lèo có tóp mỡ nữa là hết sảy. Nói chung nếu mà ai chưa thử hủ tiếu pate thì mình thấy đây là một quán rất đáng để trải nghiệm, vì ngoài pate là điểm nhấn, chất lượng tổng thể của tô hủ tiếu cũng rất chỉnh chu. Và địa điểm ăn sáng thứ hai, hoặc là các bạn có thể để dành ăn trưa trước khi về lại Sài Gòn, mình sẽ đi tiếp qua con đường kế bên có tên là đường Nguyễn Ngọc Nhật để đến với tiệm cơm tấm cô Mười. Tại Bến Tre thì cơm tấm cô Mười là thương hiệu đầu tiên mà mình nghĩ là đã thành công, chuyển mình từ một quán ăn địa phương sang một mô hình chuyên nghiệp với 3 chi nhánh đều tọa lạc tại tỉnh Bến Tre. Ở đây thì ngoài sườn nướng ra, tiệm còn có bán thêm gà nướng, và những con gà này là gà trống đó các bạn. Cái giò của nó rất dài nha, và chỉ cần nhìn bằng mắt thôi là mình đã thấy dai rồi. Và để không phải phân vân giữa sườn hay gà thì mình gọi cả hai luôn. Đây là dĩa sườn bì chả có giá là 52.000, còn dĩa này là ức gà xé có giá 40.000. Trước khi tới đây thì mình cũng đã nghe nhiều người khen về nước mắm của tiệm cô Mười. Hôm nay được trực tiếp trải nghiệm đúng thật là rất đặc biệt. Nó không chỉ là cái cảm giác ngọt kẹo mà còn bổ sung thêm cái hương thơm mà mình đoán là từ tỏi và tắc. Thấm vào phần cơm tấm nhuyễn, nó vẫn cho ra cái vị mặn khá đậm. Muỗng đầu nghe thơm, muỗng sau thấy bùi, và khi ăn chung với phần sườn được ướp theo kiểu ẩm mềm, ăn phải nói là rất dính. Bì và chả thì mình thấy bình thường, các bạn có thể ăn thêm. Còn gà thì chắc chắn là phải thử. Đây là gà thả vườn thứ thiệt đó các bạn. Thịt nó chắc, nó dai, chan thêm nước mắm, cắn một cái. Thật sự là mình đã lục hết từ vựng, cũng không thể diễn tả được cái cảm giác mê ly này. Và ăn xong nếu mà còn thời gian thì mình có thể lên trên lầu uống cà phê, ngắm Cẩm Tú Cầu, chụp hình kỷ niệm. Và đây cũng là địa điểm cuối cùng kết thúc chuyến đi khám phá ẩm thực xứ Dừa, xứ Đồng Khởi mà mình đã góp nhặt từng chút một sau mỗi chuyến đi. Cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi mình. Trân trọng những tâm huyết của mình thông qua việc bấm like và subscribe kênh. Mình xin chúc quý cô chú, anh chị và các bạn xem kênh một năm mới bình an, vạn sự như ý. Thân chào và hẹn gặp lại.